khi chúng ta gần tới mục tiêu quan trọng, cảm xúc lại càng lớn hơn. Khi thử thách bạn chuẩn bị đón nhận có rất nhiều áp lực, thì chính chúng ta lại tự đánh mất mình. Trong cuộc sống, bạn có thể làm lại, nhưng phần còn lại của LipGop không có chỗ cho những sai lầm nữa. Chỉ còn 3 sự kiện nữa cho mùa giải năm nay để tìm ra nhà vua của những ngôi sao này. LipGop Chicago, duy nhất trên K cộng.